Chịu không nổi bố ngược đãi nữa. Mẹ dẫn tôi và em trai bỏ đi. Nhưng vì thằng em la hét lung tung. Cuối cùng tụi tôi chẳng chạy thoát được. Thằng em vì thế được thưởng một bát thịt kho tàu. Còn mẹ tôi thì bị bố đánh bốc hơi ngay tại chỗ. Mở mắt lần nữa, tôi quay lại ngày mẹ định dẫn tụi tôi bỏ trốn. Tiền, chỉ biết xin tiền tao thôi. Cưới mày về có tác dụng gì đâu. Tao sao lại lấy phải đứa đàn bà phá của như mày. Con gái mà học hành gì chứ. Lớn lên chẳng phải đi lấy chồng sao. Bắt tao bỏ tiền mua tập vở cho nó, tao phì. Mẹ tôi có người nằm dưới sàn, hai tay ôm đầu, im thin thít chẳng nói gì. Nhìn cảnh quen thuộc này, tôi lập tức nhận ra mình sống lại rồi. Bố tôi nóng tính kinh khủng, thường xuyên vì chuyện nhỏ mà đánh đập mẹ tôi. Kiếp trước tôi nhát gan yếu đuối. Lần trước từng lao lên can ngăn, bị bố tát cho một cái, nên từ đó không dám bảo vệ mẹ nữa. Chỉ biết đứng bên cạnh lau nước mắt. Mẹ tôi vì tôi và em mà chẳng bao giờ chống cự. Chỉ lặng lẽ chịu đựng tất cả. Nhưng lần này, tôi cắn răng lao lên, giang hai tay che trước mặt mẹ. Gào to, bố không được đánh mẹ. Bố tôi cười khẩy một tiếng, đạp một phát vào bụng tôi. Cơn đau như tia chớp xẹt qua đầu tôi, làm tôi gào lên thảm thiết. Bình thường bố tôi đã cục xúc lắm rồi. Nhất là lúc này, ông say rượu, đang nổi điên lên, chẳng giữ sức chút nào. Con danh này, làm phản rồi hả? Dám cãi lại bố mày. Nói xong vẫn chưa hả giận, giơ chân định đạp tiếp. May sao đúng lúc bà nội mang quần áo bẩn tới, bảo mẹ tôi giặt cho ông bà nội. Dừng tay, đánh hỏng Tiểu Mộng thì sao? Lại tốn tiền đi bác sĩ à? Đều tại chúng nó không nghe lời tao, xui xẻo. Tính thằng chồng mày, mày chẳng phải không biết. Chịu đựng ngoan ngoãn là xong, sao nổi? Sao lại để con bé đứng ra cho mày? Không biết mày là mẹ kiểu gì nữa. Tiểu Mộng à, sau này phải nghe lời bố nhé. Đừng cay bố nữa nha. Tôi cúi mắt, chẳng nói gì. Đợi bà nội đi khỏi, mẹ tôi dùng tay ấm áp xoa nhẹ bụng tôi. Nhìn tôi kiên định nói, Tiểu Mộng, con đi gọi em về đi. Tôi biết mẹ định dẫn tụi tôi rời khỏi đây. Đợi tôi dẫn em về, mẹ sẽ lấy kẹo sữa giấu sẵn, nhét vào miệng em tôi, dỗ nó cùng tụi tôi lên xe lừa ra trấn, rồi mua vé xe vào thành phố. Khoảnh khắc xe sắp chạy, thằng em sẽ gào khóc ầm ĩ, chỉ vào mũi mẹ bảo không quen mẹ, bảo mẹ là kẻ bắt cóc trẻ con. Mẹ tôi luống cuống giải thích. Nhưng với chuyện kẻ buôn người, mọi người thà tin là có, còn hơn tin là không. Thế là người xung quanh đưa tụi tôi tới đồn cảnh sát. Công an kiểm tra danh tính xong, liên lạc với bố tôi. Chẳng bao lâu, bố mặt đen xì lôi tụi tôi về nhà. Và cái cách chờ đợi là mẹ tôi bị đánh chết. Nghĩ đến đủ chuyện kiếp trước, tôi ngẩng lên hỏi, mẹ định dẫn con với em rời làng đúng không? Mẹ muốn dẫn con với em ra ngoài thử vận may. Bố con chẳng phải thứ tốt lành gì. Mẹ sợ ở lại đây mãi. Con với em chẳng có ngày tốt lành nào. Mẹ giấu được ít tiền. Lát nữa con với em cùng ra trấn. Lên xe đi tỉnh. Mẹ thiết ngưu trước kia chơi thân với mẹ. Bà ấy bảo, chỉ cần trong thành chịu khó làm ăn, là kiếm được tiền. Đừng dẫn em theo. Em con nghịch ngợm chút thật. Nhưng dù sao cũng là em ruột của con. Tiểu Mộng, con là chị lớn. Nhường nhịn nó chút đi.
Đợi mẹ kiếm được tiền, mua cho con thật nhiều tập vở nhé. Mẹ tôi không biết. Có những người sinh ra đã là hạt giống xấu. Thằng em tôi như miếng thịt thối. Nếu không cắt bỏ kịp lúc, chỉ kéo mọi người xung quanh thối rữa theo. Hôm nay ông bà nội đi thăm cô lớn của con rồi. Bố con thì đi đám cưới làng bên. Chẳng về ngay được đâu. Tiểu Mộng, con mau đi gọi em về, tụi mình đi nhanh nào. Tôi mím môi, không ngoan ngoãn như kiếp trước. Đi lôi thằng em đang chơi ngoài sân về, mà đứng yên tại chỗ, chẳng nói gì. Mẹ tôi tưởng tôi luyến tiếc nó. Ngồi xổm xuống, cười với tôi. Tiểu Mộng, sau này nhớ ông bà nội với bố. Mẹ sẽ dẫn con về thăm họ. Đừng nhớ họ. Muốn họ chết đi hả? Tôi nhắm mắt lại. Hình ảnh mẹ kiếp trước hiện lên trong đầu, toàn thân chẳng còn chỗ nào lành lặn. Tôi giật mạnh vạt áo mẹ. Mẹ, đừng dẫn em theo. Nó ở đây sẽ sống tốt lắm. Khác với con. Nói xong, tôi kéo áo lên, lộ ra vết bầm tím trên bụng. Mắt tôi đỏ hoe. Giọng nghẹn ngào. Tôi nói với mẹ. Thằng em nghịch ngợm, gây bao nhiêu họa. Nhưng bố chưa từng đánh nó. Con khen nó là đàn ông đích thực. Nhưng mẹ nhìn con đây này. Hôm nay suýt bị bố đánh chết. Tiểu Mộng, mẹ biết họ thiên vị em con. Chính vì vậy mẹ càng phải dẫn em theo. Tại sao chứ? Em con bản chất không xấu. Sao nổi? Nó không hư, chỉ thiếu người dạy dỗ. Bố con với ông bà nuông chiều nó quá thôi. Nên mẹ phải dẫn nó theo để dạy lại. Nếu để em ở lại, nó sẽ càng ngày càng hư hỏng thôi. Tiểu Mộng, mau đi gọi em về đi. Hừ, con không đi. Mẹ, con còn giận hả? Vì em con xé hỏng tập vở của con à? Mẹ tin là mẹ sẽ dạy dỗ em tốt. Sau này nó tuyệt đối không xé tập của con nữa đâu. Không phải vì chuyện đó. Con không giận em đâu. Thế để mẹ đi gọi truyền trí về. Con ở nhà ngoan ngoãn đợi mẹ nhé. Mẹ, hôm nay đừng đi vội. Tối nay con dẫn mẹ xem một thứ. Thấy mẹ hơi do dự. Tôi cắn răng. Đơn giản là lăn ra đất đánh lăn lộn. Ôm bụng kêu đau ầm ĩ. Mẹ tôi hoảng loạn ngay tức khắc. Vội đỡ tôi lên giường. Gọi ngay thầy lang chân đất trong làng tới. Thầy kê mấy miếng cao dán. Tôi đến bố tôi về nhà. Như thường lệ, lại say xỉn bí tỉ. Mẹ tôi bưng chậu rửa chân tới. Bị bố đạp đổ cái rầm. Chửi vài câu rồi ngã lăn ra giường. Ngày rung trời đất. Thấy bố ngủ say, tôi lập tức gọi mẹ. Dẫn mẹ đến nhà ông bà nội gần đó. Nhìn qua khe cửa sổ, tôi thấy trên bàn họ là một bát thịt kho tàu bự chảng. Thằng em tôi ngồi đó, ăn đầy dầu mỡ quanh miệng. Cháu ngoan của nội. Ăn từ từ thôi, của cháu hết mà. Tiểu Bảo là mầm giống duy nhất nhà mình. Cho nó ăn ngon một chút đàng hoàng cũng được. Sao phải lén lén lút lút thế này? Xuân Mai để ý lắm. Con bé Tiểu Mộng thì mày chẳng biết sao. Cái thằng con mày tính nết thế. Đàn bà nào mà sống nổi với nó chứ? Cũng chỉ có Xuân Mai mềm yếu. Dễ bắt nạt, nếu mày đối xử tốt với Tiểu Mộng trước mặt nó. Nó mà học mẹ thằng Thiết Ngưu, cái con lẳng lơ đó. Dẫn Tiểu Mộng chạy mất thì sao? Tao thấy thì nên đánh gãy chân mấy đứa đàn bà này. Coi chúng nó còn dám chạy nữa không? Đúng là cháu nội tao, gan dạ thật. Thằng em tôi 18 tuổi, mà đã nói được lời độc ác thế này. Mẹ tôi đứng dưới cửa sổ. Bàn tay lạnh ngắt, thô ráp nắm chặt tay tôi. Im lặng không nói gì. Kiếp trước, sau khi mẹ chết, tôi mới phát hiện. Ông bà nội ngoài mặt như công bằng với hai chị em. Nhưng sau lưng luôn lén cho em tôi đồ ngon.
Gương mặt hiền từ họ từng dành cho tôi biến thành cay nghiệt, độc địa. Sự thật là họ thiên vị em tôi, bắt tôi ở nhà làm trâu làm ngựa. Hóa ra họ xem tôi là điểm yếu của mẹ. Mẹ chết rồi. Họ chẳng cần giả vờ nữa. Mẹ dẫn tôi về nhà. Ngồi ngoài sân, mẹ hỏi, mẹ, để em ở lại, nó sẽ sống tốt lắm. Còn con thì khác. Hôm nay bố đạp vào bụng con. Giờ vẫn còn đau đây này. Một lát sau, thằng em ôm cái bụng tròn xoe về nhà. Mẹ tôi đứng ngoài sân thấy nó. Lên tiếng hỏi, Truyền Chí, vừa rồi con đi đâu? Liên quan gì tới bà? Nói xong, nó đi thẳng vào phòng trong. Mẹ tôi đi theo sau. Thấy nó, chẳng thèm bỏ giày, trèo lên kháng xem truyện tranh. Chị con bằng tuổi con bây giờ đã biết giặt đồ giúp mẹ rồi. Đó chẳng phải việc chị ấy nên làm sao? Ai bảo nó là con gái? Mẹ tôi im lặng một lúc. Cuối cùng bất đắc dĩ thở dài. Tôi tưởng mẹ sẽ thất vọng về em, rồi chỉ dẫn mình tôi đi. Nhưng không ngờ, mẹ vẫn quyết định phải dẫn cả thằng em theo. Tiểu Mộng, con với Truyền Chí đều là máu thịt của mẹ. Truyền Chí bản chất không xấu. Nó bị ông bà nội dạy hư thôi. Đợi mẹ dẫn nó ra ngoài, dạy dỗ lại tử tế, nó chắc chắn sẽ ngoan ngoãn. Nếu mẹ dẫn nó đi, trên đường, nó mà làm loạn thì sao? Chẳng hạn bảo mẹ là kẻ bắt cóc, buôn người. Đến lúc công an tới, mẹ còn chạy được không? Mẹ là mẹ ruột nó. Sao nó nói thế được? Tiểu Mộng, con đừng vì mấy lời em nói hôm qua mà nghĩ nó ác độc. Nó còn nhỏ. Mấy câu đó là do ông bà nội xúi giục nó nói thôi. Thế nên mẹ càng quyết tâm, phải mau dẫn Truyền Chí đi. Ra thành phố sẽ có thầy giáo giỏi. Chúng giỏi hơn thầy trong làng nhiều. Đến lúc đó chắc chắn sẽ dạy em con nên người. Mẹ, nếu mẹ nhất định dẫn em theo. Mẹ, nếu mẹ cứ khăng khăng dẫn em đi, con sẽ mách bố với ông bà nội.